Hai mẹ con mà đi về đường này chúng tôi mưa to quá nhỉ. Ướt hết cả người con luôn. Ôi, may quá, mình về tới nhà rồi, đúng không? Đã mẹ quá. Mày không có chỗ nào trú mưa chứ không thôi là mẹ con mình trú mưa đỡ mưa đỡ ướt nha. To quá mà không có chỗ nào bị trú hết, đang đi nửa đường về tới nhà. Đi ở nhà thì buồn quá, mà đi với mẹ thì lại dính nước mưa, lạnh nha. Không sao hết, đi ở với mẹ là vui rồi, đúng không các?